Cực lạc thế giới là trên núi mà. Trên triền núi này, trên đỉnh núi này nè, là cực lạc thế giới. Cái bản đồ hồi xưa ông vẽ đó, xung quanh cái núi Bà này là chắc đến khi nào mà đạo mình truyền bá rộng rãi rồi đó là có giáo tông. Dạ, có giáo tông đứng ra làm nhà pháp cung. Sau này hội thánh đứng ra làm, mà làm bằng cơ giới, là bằng máy móc. Mấy em bây giờ ráng làm đi, ở đây giữ nền giữ đất, chứ sau này mấy em cầm cây họ giật cây, cầm cuốc họ giật cuốc hết rồi, mình không có làm được nữa. Phải dành ta lập công. Thôi giờ phải dành ta lập hết rồi. Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Theo những gì chúng ta đã biết thì hiện tại bản vẽ của Vạn Pháp Cung đã bị thất lạc. Không nhiều người biết họa đồ về Vạn Pháp Cung như thế nào, nên hôm nay mình thực hiện video này qua lời kể của bà. Bà là vị cao niên tại Vạn Pháp Cung. Như lời bà nói, về bản họa đồ Vạn Pháp Cung thì núi Bà Đen sau này được gọi là Cực Lạc thế giới. Trên đỉnh núi có lôi âm tự. Vậy thì hình dạng của Cực Lạc thế giới như thế nào không một ai biết được, vì bản vẽ của Đức Hộ Pháp đã bị thất lạc từ rất lâu. Bà là một vị cao niên đến tịnh tu tại Vạn Pháp Cung kể từ năm 1973 đến hiện tại. Quê bà tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh. Đức Hộ Pháp từng nói về Vạn Pháp Cung như sau: Cực lạc cảnh ở trên núi này, trên Cực Lạc thế giới có lôi âm tự, là nơi tu hành của các bậc chân tu, là con đường giải thoát. Giữa đỉnh cất kim tự tháp tượng trưng cho lôi âm tự tại thế. Còn dưới chân núi là dinh thự của Vạn Pháp Cung. Nếu sau này có cầu xin việc gì thì cầu nguyện Đức Diệu Võ Tiên Ông, ngài đắc lệnh trấn nhậm núi này, cai quản các vị sơn thần, thay cho bà Lê Sơn Thánh Mẫu đến trấn nhậm vùng đất nơi đây. Đức Hộ Pháp thành lập Vạn Pháp Cung Nhân Hòa Động tại núi Linh Sơn, là một khối đá khổng lồ nằm chồng chất lên nhau thành ra một trái núi. Nơi Vạn Pháp Cung là cửa tu chân giải thoát, chứ chẳng phải chỗ làm công quả hay những người vì hoàn cảnh khó khăn mà đến nương tựa. Muốn vào cửa tu chân phải có sớ cầu đạo, tờ hiến thân, trường trai, giữ giới. Nếu là chức sắc trong đạo thì phải trả lại chức cho hội thánh mới được vào Vạn Pháp Cung. Y phục của tu sĩ tu chân là đồ bộ vải màu nâu, không được tự chuyên dùng hàng lụa màu sắc xe xua, và phải may theo kiểu xưa, không được may theo kiểu tân thời mà mất vẻ người tu. Và sau đây mình xin mời cô chú anh chị và các bạn theo dõi video sau, sẽ hiểu rõ được một phần nào về bản vẽ hay họa đồ của Vạn Pháp Cung qua lời của vị cao niên đang tu tập tại Vạn Pháp Cung này nha các bạn. Bà ở Tây Ninh này hay là bà ở đâu? Ở đó, bà ở Sài Gòn, ở quận 4 Sài Gòn. Vậy là bà ở đây bao nhiêu năm rồi? Về đây hồi năm 73. Năm 73. Thì lúc đó con chưa đẻ nữa. Qua tháng 9 cái ông bị mới nhốt ông ở trong Hoàng Pháp Đường, không cho đi nữa. Ông mới đi Nam Giang. Rồi 56 đi Nam Giang là bắt đầu ở đây ngưng lại luôn rồi, không có làm nữa. Đâu có biết gì làm. Thành ra lỡ dở lại chỗ đó. Ông qua Nam Giang rồi 56 đến năm 59 ông Quy. Năm 59 ông Quy Thiên. Ông đâu có về nữa đâu mà làm nữa được, thành ra Vạn Pháp Cung nó ngưng lại từ này đó đến giờ. Chứ là tạo tác với ban tạo tác Vạn Pháp Cung là tới 3.000 người nữa. Lập ở Tòa Thánh. Tại ở Tòa Thánh. Cái ban tạo tác Vạn Pháp Cung đó là đi lên đây hết rồi. Là 3.000 người hả bà? Định làm Vạn Pháp Cung. Cái qua tháng Giêng năm 56 đó. Rồi cái ngày như cái ngày 5 rồi ông mới đi canh gác họ có đường vậy mà nhờ mà ông đi ra không ai hay hết. Không ai hay biết hết. Rồi ông đi tới Nam Giang luôn, ở bản tới ông Quy Tiên luôn, thành ra cái Vạn Pháp Cung này. Ông bà nào giờ bà có gặp ông nào chưa bà? Không có thấy, thấy trong cái hình ảnh, thấy trong cái giấc mơ mà thấy. Bà có nằm mơ thấy không? Con đi núi con leo mấy bên đây hoài mà con đi Vạn Pháp Cung bà con thấy sao, con thấy mặc đồ mà con thấy lạ. Mấy ở bên đào cao đài mình mà sao thấy mặc đồ ở bên đây thì mình cũng không phải là chi phái, mình cũng không có làm cái gì sai với cái đường ở cao đài hết trơn á. Làm theo cái bài mà thánh ngôn của Đức Chí Tôn đã dạy.
đó là hai quyển thiên thơ của Đức Chí Tôn để lại đó. Cái bài thánh ngôn nhất á, thầy dạy là thuyền khơi đợi gió lúc dòng ngân, dẫn khách nam qua khỏi bến trần, rồi nhuộm áo nâu sòng về cực lạc, trao gương trí huệ phủi đai cân, cơ trời đến buổi đời thay đổi, đạo thánh nhằm khi khách gọi dừng, khổ hạnh dầu ai thình một kiếp, rừng tòng thoát tục sớm đưa chân. Chí Tôn dạy mình nhuộm áo nâu sòng về cực lạc, thì mình làm đây cũng là làm theo lời Chí Tôn dạy, chứ không có vậy là nói chung là mình Vạn Pháp Cung này cũng trực thuộc về bên Tòa Thánh Tây Ninh đó rồi. Đúng Tòa Thánh Tây Ninh. Nhưng mà con đi ngang con còn không hiểu nữa, huống chi người ngoài, nếu mà cái người mà ngoại đạo hay là người nào không biết anh đi ngang sao để của đạo Cao Đài mà sao thấy đạo thật không, nhiều khi người ta không hiểu. Đó, làm theo bài thi của Chí Tôn nữa. Nhuộm áo nâu sòng về cực lạc, rồi trao gương trí huệ phủi đau ca đai cân. Những gì mà chức sắc thiên không ở dưới đó, nó bên cửu trùng, nó phước thiện mà Hoa Lệ Thiên Đài á, muốn về của Phật môn này là phải từng chức. Vậy là cũng giống như dưới Trí Huệ Cung đó. Trí Huệ Cung muốn vô đó phòng Tịnh Định Thất đó thì phải cũng phải là bỏ hết, phải từng chức thì cũng phải là như vị đạo hữu thôi. Cũng làm như vị đạo hữu thôi. Trí giác trí huệ cũng vậy, mà Vạn Pháp Cung đây cũng vậy. Mà ở đây thì đặc biệt hơn là mình cắt ái ly gia, không còn gia đình ly cư nữa, còn trí giác trí huệ thì sáng mình làm đó, rồi cái về mình về nhà được, rồi còn vợ còn con rồi được. Còn đây thì đặc biệt là không có được vậy. Ở đây mình cũng cúng tứ thời y vậy luôn hả bà? Cúng tứ thời, cúng Chí Tôn là cúng Phật mẫu. Ai cúng Chí Tôn cúng, ai cúng Phật mẫu thì cúng. Mình cúng y kinh kệ y vậy hết. Cúng tế cũng vậy, có đám á thì cúng tế cũng y vậy luôn. Mình không phải cất như điện thờ Phật mẫu được, mình cũng như là cái nhà tu thì mình cất gọi là báo ân đường. Mình không có lầu chuông lầu trống, mình chỉ cất xuông vậy thôi. Kiểu mình cất theo cái kiểu đền thờ Phật mẫu, mình cất theo cái kiểu phạm môn của mình đúng không? Thì cũng như báo ân đường, gọi là báo ân đường. Báo ân đường, Trí Huệ Cung, báo ân đường và Pháp Cung. Cực lạc thế giới là trên núi mà. Trên triền núi này, trên đỉnh núi này nè, là cực lạc thế giới. Cái bản đồ hồi xưa ông vẽ đó, xung quanh cái núi Bà này là cái đường khu ốc đi lên. Có cái đường khu ốc để đi lên. Nhưng mà 100 mét là có một vị Phật bằng pha ly đứng. Đứng cứ lên vậy đó. Là tới đỉnh mà cái núi này nó tới nay chắc cũng 1000 mét rồi, cũng mới rồi. Ở đó nó có 900 mấy rồi. 986 mét. Là cứ mỗi 100 mét là có cây, là có một vị Phật pha ly đứng thành lúc đó. Thì những cái vị tôn sau này nè, là xung quanh cái dưới núi này là có một cái cốc để cho một vị ẩn tôn hết đó. Còn cái vùng này ngoài đây á, là Châu Thành Thượng, dinh thự không, chứ không có phải như ruộng rẫy bây giờ. Ở đây là Châu Thành Thượng nè, Đức ông nói vậy. Cho nên cái Vạn Pháp Cung này ông nói nữa, các nước họ về họ cất cái chứ tụi bay làm cái gì? Bởi vì trên núi đá không mà họ phải làm cơ giới máy móc, chứ mình giờ Việt Nam mình đâu có. Chắc đến khi nào mà đạo mình truyền bá rộng rãi rồi đó là có giáo tông. Có giáo tông đứng ra làm Vạn Pháp Cung, Hội Thánh đứng ra làm. Mà không biết đạo mình chừng nào mới có giáo tông, không biết kiếp cái đời của mình được chứng kiến không nữa, không muốn chứng kiến ngày đó coi giáo tông làm như thế nào, là ai. Em chứ còn trẻ chứ. Sau này Hội Thánh đứng ra làm chứ không có ai làm nữa. Hội Thánh giáo tông đứng ra. Nghe Đức Hộ Pháp nói là sau này cái núi này là như cái lôi âm tự vậy đó. Thì là cực lạc thế giới là lôi âm tự đó. Chỗ nào cũng có người tu hành hết đó. Y như giống như là bên cực lạc thế giới. Xung quanh nó có cái cấp này, có cái cấp như là chỗ nào cũng có cấp nào cũng có thầy tu hết đó. Sau này Hội Thánh đứng ra làm, mà làm bằng cơ giới là bằng máy móc. Mấy em bây giờ ráng làm đi, ở đây giữ đền giữ đất, chứ sau này mấy em cầm cây họ giật cây, cầm cuốc họ giật cuốc hết rồi, không có làm được nữa. Phải dành ta lập công. Thôi giờ phải dành ta lập hết rồi. Đến đây mình xin tạm dừng video tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.